Chúng ta thường nghĩ rằng sức mạnh là khả năng chịu đựng lực lớn mà không gãy vỡ, nhưng sức mạnh thực sự như những nhà khắc kỷ đã dạy chúng ta không chỉ là chịu đựng mà còn là phát triển mạnh mẽ nhờ nghịch cảnh chứ không phải bất chấp nó. Ý tưởng này được gọi là kháng cự, vượt xa khỏi sự bền bỉ. Những nhà triết học khắc kỷ như Seneca và Marcus Aurelius không chỉ sống sót qua những thời kỳ khó khăn mà họ còn biến mọi trở ngại thành cơ hội để phát triển cá nhân. Hôm nay, chúng ta sẽ khám phá sâu vào việc làm thế nào việc áp dụng tư duy khắc kỷ có thể không chỉ thay đổi cách bạn đối mặt với thử thách mà còn thay đổi hoàn toàn cách tiếp cận cuộc sống của bạn. Đây không chỉ là triết lý, mà là một hướng dẫn thực tế để biến những khó khăn không thể tránh khỏi của cuộc sống thành lợi thế lớn nhất của bạn. Vì vậy, nếu bạn đã sẵn sàng học cách tận dụng sự hỗn loạn của cuộc sống để tiến xa hơn, hãy tiếp tục theo dõi khi chúng ta khám phá thế giới vững chắc của chủ nghĩa khắc kỷ và kháng cự. Nếu bạn đánh giá cao những gì chúng ta đang thảo luận hôm nay, hãy bấm nút đăng ký và đừng bỏ qua bất kỳ phần nào của video, vì mỗi phần đều xây dựng dựa trên phần trước để thay đổi cách hiểu của bạn về sức mạnh thông qua chủ nghĩa khắc kỷ. Trong cuộc hành trình tìm kiếm hạnh phúc, chúng ta có thể cho rằng càng tìm kiếm trực tiếp, chúng ta càng nắm bắt được nó. Tuy nhiên, thực tế như triết học khắc kỷ gợi ý lại khá trái ngược. Hạnh phúc, giống như một con bướm, thường lảng tránh những người chạy theo nó nhiều nhất. Chủ nghĩa khắc kỷ dạy chúng ta rằng hạnh phúc không đến từ việc theo đuổi trực tiếp, mà là kết quả của việc sống một cuộc đời theo đức hạnh. Nó đề xuất một lối sống tập trung vào những gì nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta, hành động, phản ứng và đức tính cá nhân, thay vì kết quả bên ngoài. Những nhà khắc kỷ, bao gồm các nhà tư tưởng như Epictet và Marcus Aurelius, nhấn mạnh tầm quan trọng của việc căn chỉnh hành động của mình với các giá trị đạo đức, gợi ý rằng sự thỏa mãn thực sự đến từ một nhân cách được tạo dựng tốt, chứ không phải từ những thú vui hoặc thành công nhất thời. Lấy ví dụ, thực hành khắc kỷ tập trung vào khoảnh khắc hiện tại và chấp nhận mọi thứ như chúng vốn có, không phải như chúng ta mong muốn. Cách tiếp cận này làm giảm bớt những thất vọng phát sinh từ những kỳ vọng không được đáp ứng, thường là nguồn gốc của sự bất hạnh của chúng ta. Chủ nghĩa khắc kỷ neo giữ chúng ta, cung cấp một sự vững vàng triết học có thể giúp điều hướng những thăng trầm của cuộc sống với sự thanh thản. Một nguyên tắc quan trọng khác của chủ nghĩa khắc kỷ là amor fati, hay tình yêu định mệnh. Khái niệm này khuyến khích việc ông lấy mọi thứ xảy ra với chúng ta, bao gồm cả đau khổ và mất mát, không chỉ là cần thiết mà còn có lợi cho sự phát triển và hạnh phúc của chúng ta. Quan điểm này đảo lộn ý nghĩa của hạnh phúc, nó không phải là sự vắng mặt của thách thức, mà là khả năng tích hợp và biến đổi chúng thành sự phát triển cá nhân mới định nghĩa hạnh phúc thực sự. Dưới ánh sáng này, nghịch lý của hạnh phúc hiện rõ, bằng cách không tập trung vào hạnh phúc như một mục tiêu để đạt được, mà thay vào đó như một kết quả tự nhiên của việc sống khôn ngoan và đúng đắn, chúng ta mở ra cho mình một hình thức vui vẻ sâu sắc và bền bỉ hơn, không bị lay động bởi những thay đổi ngoại cảnh. Đó là việc tạo ra một sự bình an sâu sắc với thế giới như nó vốn có và tìm thấy trong sự bình an đó một dòng chảy vui vẻ liên tục không phụ thuộc vào sự thay đổi của hoàn cảnh. Vì vậy, nếu chúng ta định hướng lại cuộc hành trình của mình hướng tới việc xây dựng sự kiên cường, tu dưỡng đức hạnh và ôm lấy những thử thách của cuộc sống như cơ hội để phát triển, chúng ta sẽ thấy rằng hạnh phúc sẽ lặng lẽ len lỏi qua cửa sau, làm phong phú cuộc sống của chúng ta theo những cách chúng ta không bao giờ ngờ tới. Quan điểm khắc kỷ này không chỉ cung cấp một chiến lược để đối phó với những khó khăn không thể tránh khỏi của cuộc sống mà còn thay đổi toàn bộ cách chúng ta tiếp cận cuộc sống, khiến chúng ta không chỉ trở thành những người tìm kiếm hạnh phúc mà còn là những người tìm thấy niềm vui sâu sắc. Khái niệm này mời gọi chúng ta đến một cách tiếp cận biến đổi đối với những điều khó đoán trước của cuộc sống, một khái niệm sâu hơn nhiều so với chỉ sự bền bỉ. Trong khi sự bền bỉ là việc trở lại hình dạng ban đầu sau khi bị áp lực hoặc thất bại, kháng cự lại là điều gì đó năng động hơn. Nó nói về việc trở nên mạnh mẽ và có khả năng hơn vì những thách thức và áp lực mà chúng ta phải đối mặt, không chỉ tồn tại mà còn phát triển nhờ vào chúng. Trong phạm vi triết học khắc kỷ, khái niệm này tìm thấy một sự cộng hưởng tự nhiên. Chủ nghĩa khắc kỷ dạy chúng ta không chỉ chấp nhận mà còn ôm lấy những thử thách mà chúng ta gặp phải. Hãy nghĩ về phép ẩn dụ nổi tiếng của chủ nghĩa khắc kỷ về ngọn lửa, cũng như lửa tiêu thụ chướng ngại vật và từ đó lớn mạnh. Con người có thể sử dụng những thử thách như nhiên liệu cho sự phát triển và cải thiện cá nhân. Các nhà khắc kỷ nhấn mạnh rằng mỗi khó khăn hay trở ngại là cơ hội để thực hành các đức tính như kiên nhẫn, can đảm và bền bỉ, biến những điều tiêu cực tiềm ẩn thành tích cực. Kháng cự nói về việc tự phơi bày mình trước những yếu tố gây căng thẳng có kiểm soát để nâng cao khả năng đối phó với những thách thức lớn hơn.
Nó giống như việc tự tiêm phòng chống lại sự biến động của cuộc sống. Ví dụ, thực hành khắc kỷ về sự khó chịu tự nguyện, chẳng hạn như tắm nước lạnh hoặc nhịn ăn, chuẩn bị cho một người đối phó với sự khó chịu không tự nguyện với sự bình tĩnh và sức mạnh lớn hơn. Hơn nữa, kháng cự không chỉ là một phẩm chất cá nhân mà còn có thể áp dụng cho các hệ thống, tổ chức và xã hội. Một doanh nghiệp, ví dụ, học hỏi và phát triển từ thất bại như các công ty khởi nghiệp điều chỉnh dựa trên phản hồi của người dùng là một ví dụ về kháng cự. Nó thích nghi và phát triển theo những cách khiến nó mạnh mẽ và đổi mới hơn. Ông lấy kháng cự nghĩa là thừa nhận rằng trong khi chúng ta không thể kiểm soát mọi khía cạnh của cuộc sống, chúng ta có thể kiểm soát phản ứng của mình. Chúng ta có thể chọn cách nhìn thấy mọi khó khăn như một bước đệm cho sự khôn ngoan và sức mạnh lớn hơn. Đó là việc thực hiện một thay đổi chiến lược từ việc chỉ chịu đựng cuộc sống sang việc chủ động tham gia vào nó, sử dụng từng thách thức như một chất xúc tác cho sự phát triển. Quan điểm lấy cảm hứng từ khắc kỷ này khuyến khích chúng ta không chỉ tồn tại qua những cơn bão của cuộc sống mà còn nhảy múa trong mưa, biết rằng với mỗi bước nhảy, chúng ta trở nên giỏi hơn trong việc điều hướng những phức tạp của cuộc sống. Tại trung tâm của chủ nghĩa khắc kỷ là niềm tin rằng chúng ta phải phân biệt giữa những gì chúng ta có thể kiểm soát và những gì chúng ta không thể, tập trung năng lượng của mình chỉ vào cái đầu tiên. Quan điểm này là rất quan trọng để phát triển một tư duy kháng cự vì nó chuyển hướng nỗ lực của chúng ta từ việc chống cự vô ích đối với thay đổi không thể tránh khỏi sang sự phát triển thích ứng và chủ động. Một trong những thực hành khắc kỷ mạnh mẽ nhất là Premdita Malurum hay sự tiên liệu điều xấu, bao gồm việc chuẩn bị tâm lý cho các thách thức tiềm tàng bằng cách hình dung những kịch bản xấu nhất. Xa khỏi việc là một bài tập bi quan, thực hành này tạo ra một không gian tinh thần cho sự bình tĩnh và sẵn sàng khi những khó khăn xảy ra, biến chúng thành cơ hội để thực hành và củng cố đức hạnh. Bằng cách hình dung và chuẩn bị cho những nghịch cảnh, chúng ta giảm tác động của chúng và trang bị cho mình khả năng phản ứng với sự điềm tĩnh và kiên định. Một thực hành khác là sự khó chịu tự nguyện, chẳng hạn như việc mặc quần áo đơn giản, hạn chế chi tiêu hoặc trải qua sự không thoải mái thể chất, như Epictet khuyến khích. Những bài tập này tăng cường sự linh hoạt tinh thần và khuyến khích sự thoát khỏi sự phụ thuộc vào các tiện nghi bên ngoài, củng cố sự tự chủ và khả năng chống chọi với những sự gián đoạn không mong muốn. Chúng ta cũng tìm thấy các ứng dụng hiện đại của nguyên tắc kháng cự trong những câu chuyện thành công của các nhà lãnh đạo, vận động viên và doanh nhân, những người đã chuyển đổi những thất bại cá nhân và chuyên môn thành nền tảng cho sự thành công lâu dài. Họ không chỉ hồi phục từ những thất bại mà còn học hỏi từ chúng, điều chỉnh chiến lược của họ và phát triển một sự tự tin và khả năng phán đoán vững chắc hơn. Trong các hệ thống và tổ chức, ý tưởng kháng cự khuyến khích việc xây dựng các cấu trúc và quy trình có thể chịu đựng sự thay đổi và hỗn loạn, chẳng hạn như việc các công ty công nghệ áp dụng thử nghiệm liên tục và các chu kỳ phản hồi để đổi mới và cải thiện liên tục. Cuối cùng, sức mạnh của chủ nghĩa khắc kỷ không chỉ nằm ở khả năng chịu đựng đau khổ mà còn ở khả năng phát triển mạnh mẽ từ nó. Nó không hứa hẹn một cuộc sống không có đau đớn hay khó khăn, nhưng nó cung cấp các công cụ để biến những thử thách này thành cơ hội để tăng cường và phát triển. Bằng cách sống theo những nguyên tắc này, chúng ta không chỉ đạt được sự kiên cường mà còn trở nên kháng cự, phát triển mạnh mẽ và thích nghi với mọi thử thách cuộc sống đặt ra. Bằng cách áp dụng những nguyên tắc này vào cuộc sống hàng ngày của chúng ta không chỉ học cách chịu đựng nghịch cảnh mà còn biến đổi chúng thành cơ hội để trưởng thành và phát triển cá nhân. Những nhà khắc kỷ như Marcus Aurelius và Seneca nhắc nhở chúng ta rằng chính sự chấp nhận và thích nghi với những gì nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng ta, cùng với sự cam kết kiên định với đức hạnh và sự tự chủ, mở ra con đường đến với một cuộc sống mạnh mẽ và ý nghĩa hơn. Bằng cách thực hành chủ nghĩa khắc kỷ, chúng ta có thể phát triển một tư duy kháng cự, nơi mà nghịch cảnh không phải là một trở ngại mà là một cơ hội để phát triển. Điều này có nghĩa là xây dựng khả năng chấp nhận những thách thức và sử dụng chúng như cơ hội để củng cố các đức hạnh của chúng ta, từ đó đạt được sự vững chắc thực sự trong một thế giới không ngừng biến đổi. Trong hành trình này, chúng ta học cách yêu quý nghịch cảnh và biến nó thành động lực để phát triển cá nhân. Chủ nghĩa khắc kỷ dạy chúng ta rằng sự vững chắc không chỉ đến từ việc chịu đựng mà còn từ việc phát triển mạnh mẽ nhờ nghịch cảnh. Bằng cách thay đổi cách nhìn nhận và phản ứng với những sự kiện trong cuộc sống, chúng ta có thể biến những thách thức thành cơ hội để phát triển và trở nên thực sự kháng cự. Nói tóm lại, các nguyên tắc của chủ nghĩa khắc kỷ và kháng cự cung cấp một khung làm việc mạnh mẽ không chỉ để chịu đựng mà còn để phát triển mạnh mẽ qua những thử thách của cuộc sống. Bằng cách chấp nhận những bài học của chủ nghĩa khắc kỷ về việc chấp nhận những gì chúng ta không thể kiểm soát,
chuẩn bị cho nghịch cảnh, sống theo đức hạnh, tìm kiếm sự khó chịu tự nguyện, kiểm soát cảm xúc và thay đổi nhận thức của chúng ta có thể xây dựng một tư duy biến những trở ngại thành cơ hội. Cách tiếp cận này không hứa hẹn một cuộc sống không có đau đớn hay khó khăn, nhưng nó cung cấp một con đường đến với một hình thức hạnh phúc sâu sắc và bền vững hơn, dựa trên sự phát triển cá nhân và sức mạnh tinh thần. Trong một thế giới không ngừng thay đổi và thường không thể đoán trước, sự thông thái của chủ nghĩa khắc kỷ cung cấp một điểm tựa vững chắc, hướng dẫn chúng ta không chỉ sống sót mà còn phát triển mạnh mẽ. Bằng cách trở nên kháng cự, chúng ta học cách nhảy múa trong mưa và tìm thấy niềm vui và sức mạnh trong những cơn bão của cuộc sống. Vì vậy, khi bạn điều hướng hành trình của riêng mình, hãy nhớ những nguyên tắc của chủ nghĩa khắc kỷ và để chúng dẫn dắt bạn đến một cuộc sống của sức mạnh, đức hạnh và niềm vui sâu sắc. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng tôi trong cuộc khám phá chủ nghĩa khắc kỷ và kháng cự này. Nếu bạn thấy cuộc thảo luận này có ý nghĩa, hãy bấm nút thích và đăng ký kênh của chúng tôi để có thêm những hiểu biết sâu sắc về việc sống một cuộc sống